Loài gấu với khứu giác nhạy gấp 7 lần chó săn. Tắc kè với tầm nhìn 360 độ. Voi nghe thấy hạ âm. Với những siêu giác quan như thế thì các khả năng của con người khá là kém cỏi nếu đem so sánh. Trong tập phim này, chúng ta sẽ nhìn lại những siêu giác quan đáng ngạc nhiên nhất của động vật. Để trở thành kẻ ăn thịt tối cao trên đồng cỏ Savan châu Phi, sư tử dùng thị lực của các tay bắn tỉa làm công cụ giết chóc. Vào ban ngày, thị lực của chúng được cho là cũng cỡ như của chúng ta. Nhưng vào ban đêm, chúng biến đổi. Mấu chốt cho khả năng nhìn trong đêm siêu đẳng của sư tử nằm bên trong mắt. Võng mạc được phủ đầy các tế bào nhạy sáng nằm nêm chặt nhau nhiều hơn so với con người. Nhưng chưa hết, chúng có một thứ được gọi là tapetum, một lớp tế bào phản chiếu nằm phía sau mắt. Đó là những gì chúng ta thấy khi chĩa đèn pin vào trong bóng đêm và thấy một cặp mắt kỳ lạ sáng rực trở lại. Tapetum phản chiếu ánh sáng hữu hình qua mắt, tạo cơ hội thứ hai cho các tế bào cảm quang hấp thu các tia sáng. Nhờ vào siêu thị giác của mình, sư tử có thể săn mồi trong tiết trời mát mẻ của ban đêm, tiết kiệm sức lực trong suốt buổi ngày nóng nực. Sư tử đã trở thành bậc thầy trong việc quan sát. Một thành viên ngũ đại khác của châu Phi là loài voi. Kẻ khổng lồ này cùng chia sẻ đồng cỏ Savan với sư tử. Cả hai đều có tính xã hội. Voi châu Phi sống thành các bầy gia đình gồm những con cái có quan hệ gần gũi và voi con với một con voi cái đầu đàn. Đám voi đực thì tự rong ruổi một mình. Khi sống trên đồng cỏ Savan thì việc có năng lực giao tiếp qua khoảng cách xa là điều rất quan trọng. Nó giúp duy trì các mối quan hệ gia đình và phát hiện những kẻ ngoại tộc. Nó gửi đi một thông điệp, thông báo cho biết bạn là ai, bạn ở đâu, là bạn hay là thù. Nhưng đó là một thế giới mà con người không thể nghe thấy. Phần lớn các âm thanh mà voi tạo ra được truyền đi ở các tần số thấp, được gọi là hạ âm, nằm dưới tầm thính giác của con người. Các tần số thấp này truyền đi qua quãng đường rất xa, kết quả là voi có thể nghe thấy được từ một khoảng cách rất lớn. Chúng được biết là thực hiện các cuộc gọi cách xa nhau nhiều hơn vào ban đêm khi tiết trời mát mẻ hơn và âm thanh có thể truyền xa hơn. Có vẻ như các giác quan của voi được thích nghi một cách lý tưởng với môi trường sống của chúng và rất thiết yếu cho sự sống còn của chúng. Một con voi cái cần ra hiệu cho những con đực lang thang biết là nó đã sẵn sàng giao phối, nhưng một anh chàng tiềm năng có thể ở cách đó nhiều cây số. Việc gửi đi một lời kêu gọi ái ân có thể lan xa cỡ một chảng cỏ Savan sẽ làm tăng khả năng cô nàng tìm được anh chàng to nhất và khỏe nhất. Và chẳng có chàng voi nào muốn bỏ lỡ tiếng gọi bằng voi này cả. Thị lực và âm thanh đều rất tốt cho việc nhận biết qua khoảng cách xa. Nhưng nếu tiếp cận thật sát và thật riêng tư thì xúc giác sẽ là món cược tốt nhất của bạn. Xúc giác đóng một vai trò quan trọng trong đời sống của một bầy kangaroo. Trải chuốt cho nhau là cách thực tế để loài vật có tập tính xã hội này hình thành các quan hệ thân thiết. Và ít có mối quan hệ ngoài hoang dã nào bền chặt bằng quan hệ giữa hai mẹ con kangaroo.
Những con kangaroo trẻ tuổi thử sức mạnh với bạn đồng lứa bằng cách xô đẩy, lôi kéo nhau. Nhưng hành động thực sự lại dành cho người lớn khi mà việc đụng chạm nhau là vì lãnh thổ. Những anh chàng vai ù thịt bắp khỏe mẽ giữa phòng tập rừng cây bụi. Việc đụng chạm nhau này là hết sức quan trọng trong thế giới của kangaroo, bởi đấu sĩ chiến thắng sẽ được ân ái nhiều nhất. Một trong những cái mũi thính nhất trên đời thuộc về sinh vật này. Có lẽ chẳng một loài động vật nào khác có khứu giác nhạy hơn thế. Khứu giác giúp gấu tìm thức ăn. Chúng có thể phát hiện một bữa ăn cách đó vài cây số. Khứu giác cũng đóng một vai trò quan trọng trong việc liên lạc của gấu, giúp chúng xác định vị trí bạn tình và nhận ra con mình. Cho dù kích thước não gấu chỉ bằng khoảng 1/3 não người, nhưng khu vực đảm trách khứu giác thì lại lớn gấp ít nhất là 5 lần. Diện tích bề mặt bên trong mũi gấu được cho là lớn hơn của con người gấp 100 lần. Điều đó khiến cho khứu giác của gấu nhạy hơn của chó săn gấp 7 lần. Nó có thể dễ dàng đánh hơi thấy dấu vết đồ ăn thừa trên quần áo và trong lều. Nên nếu bạn đi cắm trại trong rừng mà nghe thấy tiếng đánh hơi thì có thể là một con gấu đang ở trong khu trại của bạn. Một số động vật có vẻ như có các giác quan siêu phàm. Lấy ví dụ như loài bướm vua với giác quan định hướng siêu đẳng. Chúng trải qua những tháng hè ở phía đông Bắc Mỹ trước khi bay về phía nam tới một điểm vùng núi duy nhất ở Mexico. Một chuyến hành trình tới 5.000 cây số. Làm thế nào chúng định hướng được? Đó là câu hỏi đã làm đau đầu các nhà khoa học suốt nhiều năm qua. Giờ thì các chuyên gia cho rằng họ đã biết câu trả lời. Loài bướm vua dò thấy từ trường trái đất. Một cái la bàn bên trong cơ thể nằm trong râu có chứa các cảm biến từ phụ thuộc vào ánh sáng. Những con bướm bay về phía nam bước vào một thời kỳ ngưng hoạt động khi chúng trú đông ở Mexico. Những ngày dài ấm áp của tháng 3 ra hiệu cho chúng hoạt động trở lại.
Chúng chuyển sang tình trạng sẵn sàng giao phối và đẻ trứng khi di chuyển về phương Bắc. Những quả trứng của chúng đánh dấu sự khởi đầu của một vòng đời mới hàng năm. Và một thế hệ mới sử dụng cái la bàn bên trong cơ thể để thực hiện chuyến hành trình vĩ đại về phương Bắc vào mùa xuân. Các khả năng kỳ lạ của bướm vua trên không trung có thể sánh ngang với năng lực của cá mập dưới nước. Các nhà khoa học đã xem xét dữ liệu để cố tìm hiểu xem chuyện gì đang diễn ra. Họ phát hiện rằng lũ cá mập đã bơi tới các vùng nước sâu hơn vào khoảng thời gian mà áp suất không khí bắt đầu hạ xuống trước khi cơn bão ập đến. Có vẻ như lũ cá mập đã phản ứng trước tình trạng hạ áp suất và ra khỏi đó trước khi cơn bão đổ bộ. Các loài vật sống trên đôi cánh phải tận dụng tối đa những gì mà vương quốc trên không ban tặng. Dựa vào sự rộng mở bao la của bầu trời, các giác quan của chúng đã thích nghi theo. Nhỏ bé chẳng phải là vấn đề. Loài chuồn chuồn thanh nhã là một trong những kẻ ăn thịt tàn bạo và hiệu quả nhất trong vương quốc động vật nhờ vào thị giác siêu đẳng của nó. Chúng có mắt đa diện hay mắt kép, và cùng với loài ong, chúng có cặp mắt to nhất trong giới côn trùng. Chúng nhìn thế giới như bức tranh khảm. Nhưng chưa hết, chuồn chuồn có tới 5 opsin hay các protein nhạy sáng, trong khi con người chỉ có 3 opsin để thấy được ánh sáng đỏ, xanh lá và xanh dương. Điều này cho phép chuồn chuồn thấy được các màu sắc nằm ngoài khả năng của con người. Và chính sự sắp đặt kỳ lạ của các opsin này trong mắt chuồn chuồn đã giúp chúng săn mồi. Phần hướng lên trên của mắt kép chỉ có các tế bào thụ cảm ánh sáng xanh dương và cực tím. Nó có thể hỗ trợ cho những con chuồn chuồn săn mồi khi bầu trời có vẻ như quá sáng, tạo ra một cái nền rõ ràng mà trên đó những con mồi nhỏ di chuyển nhanh dễ bị phát hiện hơn. Chuồn chuồn có năng lực điều khiển của phi công chiến đấu và hiếm khi trượt mục tiêu. Chúng có thể bay lùi, đổi hướng giữa không trung và lơ lửng tại chỗ tới 1 phút. Vì vậy, con mồi của chúng hầu như chẳng còn cơ hội nào. Và chính cặp mắt siêu giác quan của chúng đã khiến chuồn chuồn trở thành một kẻ săn mồi trên không đáng sợ. Một kẻ ăn thịt trên không khác sử dụng một kỹ thuật mang tính cách mạng để bắt mồi. Chúng cũng phải chộp những con côn trùng nhỏ di chuyển nhanh trong khi đang bay. Nhưng chúng còn có thêm một thách thức. Chúng phải tìm thức ăn trong bóng tối. Ban ngày, những con dơi nhỏ giúp ở chỗ ngủ. Đây là nơi chúng giao phối, nuôi con và quần tụ. Suốt mùa hè, đám dơi cái tụ tập bên nhau tới hàng trăm con ở một nơi được gọi là khoa sản, nơi mỗi bà mẹ sinh một đứa con duy nhất. Trong khoảng 4 tuần, đám dơi con chỉ bú mẹ cho tới khi chúng đủ lớn để bay được. Khoảng thời gian này tiêu tốn rất nhiều sức lực của dơi mẹ, nên chúng rơi vào trạng thái lờ đờ suốt thời gian ban ngày để giảm thân nhiệt và tốc độ trao đổi chất.
Khi mặt trời lặn, chúng ra khỏi chỗ đậu để săn đuổi lũ côn trùng và bù lại năng lượng đã mất. Một con dơi có thể hốn tới 3.000 con côn trùng trong một đêm. Việc săn mồi trên không thành công là nhờ vào một siêu giác quan đặc biệt, khả năng định vị bằng tính vang. Thay vì dùng mắt, dơi nhỏ lại nhìn bằng âm thanh. Chúng bắn các sóng âm vào bóng tối và lắng nghe những tiếng vang dội lại. Sử dụng khả năng định vị bằng tiếng vang, dơi có thể xác định con côn trùng đang ở đâu, cách xa bao nhiêu và đang di chuyển theo hướng nào. Đó là một kỹ thuật mà con người đã dùng để phát triển các hệ thống định vị bằng siêu âm trong quân sự, sử dụng các thiết bị lớn và công nghệ đắt tiền. Loài dơi nhỏ bé dĩ nhiên chỉ làm điều đó một cách tự nhiên. Nhờ vào sự định vị bằng tiếng vang, việc sống ca đêm chẳng ngăn loài dơi này sử dụng giác quan của mình để sinh tồn. Việc tìm thức ăn nằm ẩn dưới đất cũng có những thách thức tương tự như săn mồi trong bóng đêm. Trong cả hai trường hợp, thị giác bị thử thách tới giới hạn của mình và phải cần đến các công cụ giác quan khác. Loài thú lông nhím mõm ngắn có một chế độ ăn chuyên biệt. Nó chỉ ăn kiến và mối được tìm thấy sâu trong lòng đất. Nó dùng những cái chân chắc khỏe để đào đất và xé toang gỗ mục. Nhưng chính cái mũi mới là điểm mấu chốt cho sự thành công của nó. Thú lông nhím có thể phát hiện con mồi nhờ khứu giác, nhưng chúng còn có một giác quan độc đáo khác, chỉ được tìm thấy ở một ít các loài trên hành tinh này. Nhờ vào đầu mũi, chúng được cho là cảm nhận được điện. Mãi tới gần đây, thú mỏ vịt và thú lông nhím là những loài hữu nhũ duy nhất được biết là sử dụng thụ cảm điện. Các cấu trúc chịu trách nhiệm cho việc cảm nhận điện ở thú lông nhím là các tuyến nhầy cảm giác. Người ta vẫn chưa hiểu hết là chúng dùng các tuyến này ra sao, nhưng các thử nghiệm đã cho thấy chúng có thể phát hiện các điện trường yếu trong nước. Bởi nước là chất dẫn điện tốt, nên thú lông nhím có thể phát hiện con mồi đang di chuyển trong đất ẩm. Việc cảm nhận những thay đổi trong môi trường là vô cùng quan trọng với động vật. Cuộc sống của chúng phụ thuộc vào đó. Khi mùa đông tới, chúng phải thích nghi. Một số loài vật ghi nhận sự đổi mùa bằng việc thay đổi tủ quần áo mùa đông của mình. Trong suốt mùa hè địa cực ngắn ngủi, bộ lông của cáo Bắc Cực có màu nâu. Nhưng khi đông tới, bộ lông trở nên dày hơn và biến thành màu trắng. Nhưng chính xác thì cái gì đang hoạt động để giúp cho các động vật duy trì sự đồng bộ với các mùa? Sâu bên trong não của nhiều loài vật là tuyến yên. Nó sản sinh ra hormone melatonin. Tuyến yên có thể đo được độ dài của ban ngày so với ban đêm. Nó tiếp nhận thông tin này thông qua mắt. Mức melatonin sẽ hạ thấp suốt ban ngày và tăng lên tới đỉnh vào ban đêm. Khi mùa đông tới, thời gian ban ngày ngắn lại và lượng melatonin tăng lên. Sự gia tăng hormone này nhắc cho giác quan định giờ của cáo Bắc Cực thay đổi màu lông.
Trong chương trình siêu giác quan động vật, chúng ta đã thấy thế giới giác quan của động vật đáng ngạc nhiên, đa dạng đến mức nào, và trong nhiều trường hợp, nó vượt trội so với khả năng của con người. Các giác quan rất thiết yếu với động vật. Không có chúng, động vật sẽ bị cắt đứt khỏi thế giới, không thể thấy, ngửi, nghe, nếm và sờ thấy môi trường của mình. Các siêu giác quan của động vật là mấu chốt để sống còn.